Cần Thơ, vùng đất trấn gian sầm uất trong cuộc hành trình khai phá qua 150 năm, ghi nhận sự xuất hiện của ngôi trường Collège de Cần Thơ, một chứng tích lịch sử, một dấu mốc quan trọng trong việc phát triển văn hóa, giáo dục vùng đồng bằng đôi bờ sông Hậu. Từ năm 1917, ở mái trường này trưởng thành lớp lớp học sinh ưu tú, cống hiến tri thức, tài năng và cả tuổi thanh xuân của mình cho Tổ quốc, như Châu Văn Liêm, Ung Văn Khiêm, Lưu Hữu Phước, Tạ Thanh Sơn, Lương Đình Của, Phạm Văn Bạch, Trần Bửu Kiếm, Sơn Nam, Diễn Phương, Trần Kiết Tường. Trước năm 1975, trường mang tên Trung học Tổng hợp Phan Thanh Giản. Đến tháng 11 năm 1985, trường chính thức mang tên Phổ thông Trung học Châu Văn Liêm. Ngôi trường với những nét kiến trúc của Pháp, có lịch sử lâu đời ở thành phố Cần Thơ. Dù nhiều lần sửa chữa, nhưng trường đã có dấu hiệu xuống cấp, không đảm bảo an toàn cho việc dạy và học. Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ ban hành nghị quyết ngày 22 tháng 7 năm 2016 về việc trùng tu kết hợp xây dựng mới trường Trung học Phổ thông Châu Văn Liêm. Sau thời gian xây dựng, học sinh đã vào học trong học kỳ 2, năm học 2018-2019, từ ngày 4 tháng 3 năm 2019. Trường Trung học Phổ thông Châu Văn Liêm hiện đang tọa lạc tại địa chỉ số 1 Xô Viết Nghệ Tĩnh và số 58 Ngô Quyền, phường An Cư, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, với diện tích 16.961,7 m². Tổng số cán bộ giáo viên nhân viên của trường là 105. Trường gồm có 9 tổ chuyên môn và 1 tổ văn phòng. Trường được xây dựng lại theo kiến trúc cũ, vẫn mang một nét đẹp cổ kính ngay trung tâm thành phố Cần Thơ. Khu B, C, D, E gồm có khu giảng đường, phòng phụ trách công tác học sinh. Khu giảng đường gồm một trệt, một lầu, mỗi phòng học với diện tích hơn 60 m². Các góc học tập của tổ bộ môn, góc truyền thống của đoàn thanh niên, bảng vàng thành tích, phòng giám thị, văn phòng đoàn thanh niên, phòng tư vấn học đường, phòng công đoàn, khu lấy nước uống dành cho học sinh. Khu AFG gồm các phòng bộ môn, thực hành, phòng truyền thống, phòng văn nghệ, nhà đa năng, thư viện. Khu Y và G gồm khu nhà xe và căng tin. Khu H gồm khu hiệu bộ và sân trường với nhiều cây xanh và bồn hoa. Trong 5 năm gần đây, trường đạt nhiều thành tích nổi bật, duy trì phong trào và kết quả đạt học sinh giỏi các môn văn hóa, thí nghiệm thực hành, máy tính cầm tay, thi tin học trẻ, thi sáng tạo thanh thiếu niên di động, thi nghiên cứu khoa học kỹ thuật, thi MOS cấp thành phố, cấp quốc gia, đạt giải cao trong các hội thi văn nghệ, hội thao quốc phòng an ninh. Có 3 năm liền đạt giải nhất giai điệu nữ hồng cấp thành phố, có 5 năm liền đạt danh hiệu tập thể lao động xuất sắc. Trong năm học 2014-2015, trường vinh dự nhận bằng khen của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Năm học 2017-2018, trường nhận cờ thi đua của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Trong 3 năm gần đây, tốt nghiệp Trung học Phổ thông Quốc gia đạt 100%, tỷ lệ đỗ đại học tăng qua từng năm. Năm học 2015-2016 đạt 83,8%, năm học 2016-2017 đạt 93,3%, năm học 2017-2018 đạt 98,6%, năm học 2018-2019 đạt 99,2%. Trường Trung học Phổ thông Châu Văn Liêm nằm trong top 132 trường được ưu tiên tuyển thẳng vào Đại học Quốc gia thành phố Hồ Chí Minh. Trường nằm trong top 200 trường có tỷ lệ đỗ đại học cao nhất trên cả nước. Sứ mệnh của nhà trường là xây dựng môi trường học tập tiên tiến, hiện đại, thân thiện và an toàn, định hướng giúp cho học sinh có đầy đủ kiến thức và năng lực ở bậc phổ thông để tiếp tục ở bậc học cao hơn, có phẩm chất và sức khỏe tốt. Mục tiêu giáo dục của nhà trường là tiếp tục phát huy và giữ gìn truyền thống của nhà trường về tôn sư trọng đạo, dạy tốt và học tốt. Các hoạt động giáo dục của nhà trường, hoạt động giáo dục đạo đức giúp cho học sinh nhận thức đúng đắn về các giá trị chân thiện mỹ. Năm 2019, trường Trung học Phổ thông Châu Văn Liêm được chọn là một trong những trường thực hiện mô hình trường điển hình đổi mới. Tổ chuyên môn đã tổ chức thành công nhiều buổi sinh hoạt chuyên môn liên trường, sinh hoạt nghiên cứu bài học và các buổi tập huấn chuyên môn chia sẻ kinh nghiệm cho các giáo viên trong thành phố,
Tất cả tạo nên một làn sóng lan tỏa tích cực trong việc phát triển năng lực chuyên môn của giáo viên nhà trường nói riêng và thành phố Cần Thơ nói chung. Hoạt động trải nghiệm được nhà trường lồng ghép và tổ chức thực hiện thành công theo các chủ đề mỗi tháng cùng sự phối hợp thực hiện của các tổ chuyên môn. Hoạt động trải nghiệm đã được quan tâm, tham gia tích cực của học sinh và sự đồng thuận của cha mẹ học sinh. Từng bước hoạt động này đã giúp các em học sinh rèn luyện được các kỹ năng sống, giúp các em liên hệ các kiến thức đã học trên lớp và thực tiễn đời sống thông qua các buổi học tập ngoại khóa tại các di tích lịch sử, các địa danh gắn liền với đặc thù của từng môn học. Hoạt động trải nghiệm cũng là một trong những nội dung bắt buộc trong chương trình giáo dục phổ thông mới. Nghiên cứu khoa học, khơi gợi sự tìm tòi sáng tạo trong học sinh, phát triển năng lực tự học, giúp học sinh làm quen với việc nghiên cứu khoa học, giúp học sinh rèn luyện năng lực vận dụng kiến thức đã học vào giải quyết những vấn đề thực tiễn trong cuộc sống. Kỹ năng sống, rèn luyện cho học sinh các kỹ năng sống cơ bản thông qua việc tổ chức các hoạt động học tập, các tiết sinh hoạt dưới cờ, sinh hoạt ngoại khóa, các buổi sinh hoạt lớp, các hoạt động văn nghệ thể thao, hoạt động phát huy năng khiếu sở trường của học sinh với các câu lạc bộ đội nhóm, hoạt động gắn với cộng đồng dân cư, hoạt động hội nhập quốc tế. Trường hiện giảng dạy 2 ngoại ngữ tiếng Anh và tiếng Pháp. Trường là đơn vị điển hình về dạy và học ngoại ngữ từ năm học 2015-2016. Trường có tổ chức giảng dạy toán tiếng Anh, toán tiếng Pháp, hướng tới giảng dạy các môn khoa học bằng tiếng Anh. Trường có mời người nước ngoài đến giảng dạy cho học sinh để rèn luyện và nâng cao kỹ năng giao tiếp bằng ngoại ngữ. Chất lượng đào tạo mũi nhọn của nhà trường, cấp thành phố, các phong trào học sinh giỏi, hội thi văn nghệ, hội thao quốc phòng an ninh, thi nghiên cứu khoa học kỹ thuật cấp quốc gia. Cam kết đầu ra của nhà trường, học sinh được trang bị những kiến thức, kỹ năng cơ bản cần có. Học sinh có đạo đức tốt, văn minh, văn hóa, ứng xử chuẩn mực. Học sinh thuộc diện chính sách hộ nghèo, hộ cận nghèo được miễn hoặc giảm học phí theo quy định. Trường vận động học bổng tài trợ cho học sinh nghèo mỗi năm gần 300 triệu đồng. Hơn 100 năm qua, các thế hệ học sinh trường Trung học phổ thông Châu Văn Liêm vẫn tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp của nhà trường, cùng với việc học tập rèn luyện không ngừng theo yêu cầu và bước tiến của thời đại, để trở thành những người công dân có đầy đủ kiến thức và kỹ năng trong công cuộc công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, đặc biệt trong quá trình hội nhập vào xu hướng toàn cầu hóa hiện nay. Học sinh trường Trung học phổ thông Châu Văn Liêm quyết tâm thực hiện tốt khẩu hiệu hiếu học, văn minh, nhiệt tình, sáng tạo. Trường Trung học phổ thông Châu Văn Liêm với bề dày lịch sử và truyền thống qua hơn 100 năm qua, sự lựa chọn đáng tin cậy dành cho quý phụ huynh và các em học sinh. Châu Văn Liêm đã nẻo đường